Nay mẹ hôn con gái mẹ thì bữa nay cũng tầm tròn 20 tuổi rồi, thì mẹ phải gấp một vài sau này lại cũng sinh con gái của mẹ chăm sóc hai đứa mẹ. Một ngày còn lớn, một ngày còn khôn, một ngày còn phải đi xa mẹ, bước chân vững vàng khó khăn chẳng màng, biển rộng trời cao con vẫy vùng. Một ngày chợt nắng, một ngày chợt mưa, lòng mẹ chợt nhớ con vô bờ, nhớ sao dáng hình, nhớ sao nụ cười, nhớ con từng giây phút cuộc đời. Yêu con nhất đời, ở nơi phương trời xa xôi, hãy yên tâm mẹ vẫn vui. Từng dòng thư mang nhớ thương, mẹ nhớ mấy mang trao đến con, chúc con yêu được hạnh phúc mãi bình an. Cháu đó làm rể gia tiên rồi thì xuôi trai với xuôi gái đặng xuôi với nhau, anh xuôi chị xuôi, anh xuôi chị xuôi, để cho cháu cháu trai nó ra mắt bên vợ, bên ông già vợ bà vợ. Mẹ cũng muốn con gái của mẹ yêu thương chồng như là chồng yêu thương mình, để hạnh phúc dài lâu suốt cuộc đời này nha. Tặng cho cô dâu trong cái dịp lễ mà
thành hôn hôm nay á thì là 40 chỉ vàng 24 carat và 80 triệu tiền phụ nói cưới luôn. Cha mẹ bên vợ cho 3 lượng vàng 24 carat, 2 lượng vàng 18 carat, một xe SH1. Something fucked up about my DNA that makes me sabotage the things I want. Maybe that's why the second that my dopamine runs out, I panic and I get to run.